Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, tôi đói quá, ở nhà một mình gọi bữa tối. Vì lý do an toàn, tôi đã điền vào ghi chú, đừng gõ cửa. Trong nhà có người ngủ, đặt ở cửa sau khi thức ăn đến là được. Nhân viên giao hàng đến gõ cửa và hét lên, thưa cô, súp mì gạo bị đổ hết rồi. Bạn mở cửa ra xem đi, chúng ta thương lượng xem nên bồi thường như thế nào. Tôi không muốn ra ngoài, đành phải nói với anh ta qua cửa, không sao cả, cứ để ở cửa đi, tôi sẽ không khiếu nại. Nghe tôi nói vậy, người giao hàng nhưng vẫn khăng khăng đòi tôi mở cửa, nếu không sẽ không rời đi. Sau một thời gian dài, anh ta bỗng nhiên mở miệng, thưa cô, sao có chìa khóa dưới tấm thảm trước cửa nhà bạn? Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Trước khi ra ngoài luôn quên mang theo chìa khóa, vì thế tôi đặc biệt đặt một chiếc chìa khóa dưới tấm thảm ở cửa, là chìa khóa dự phòng. Tấm thảm rất dày, nếu không phải cố ý tìm kiếm, những người đi ngang qua bình thường hẳn là rất khó tìm thấy chìa khóa đó. Tôi run rẩy đến gần mắt mèo. Bên ngoài tối đen như mực. Đèn điều khiển bằng giọng nói trong hành lang giống như bị hỏng rồi. Tiếng nói chuyện của người giao hàng lại vang lên, thưa cô, đây có phải là chìa khóa nhà bạn không? Giờ phút này tôi không dám tiếp tục giả chết nữa, chỉ có thể nói dối không phải. Chìa khóa gì? Có thể là người khác làm rơi mà thôi. Tôi ngạc nhiên lên tiếng. Tôi đã xác nhận được hàng và đánh giá 5 sao rồi. Bạn yên tâm đi. Ngoài cửa yên tĩnh hồi lâu. Một lát sau, người giao hàng cuối cùng cũng lên tiếng. Thật xin lỗi. Trong giọng nói của anh ta đầy lời xin lỗi, rất chân thành. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chắc là anh ta đang dùng điện thoại di động xác nhận xem mình có thực sự nhận được đánh giá tốt không. Vậy tôi sẽ để thức ăn ở cửa cho bạn, đóng gói bên ngoài bị ướt. Bạn tự chú ý khi lấy nhé. Đúng rồi, thưa cô, tôi nhắc nhở bạn một câu, đừng trách tôi nói nhiều. Phụ nữ sống một mình như bạn, tốt nhất là đừng để chìa khóa dự phòng trên thảm, tủ giày hoặc tủ cứu hỏa. Dễ bị người xấu đoán ra. Nghe anh ta nói vậy, tôi cảm thấy khá ấm áp. Tôi nghĩ có lẽ thần kinh của tôi quá căng thẳng. Anh ta thực sự là một người tốt bụng. Nhân viên giao hàng có trách nhiệm. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở. Lát nữa tôi sẽ cất đi. Ngoài cửa lại truyền đến tiếng cười của người giao hàng. Thưa cô, không phải bạn vừa nói đây không phải là chìa khóa nhà của bạn sao? Giọng tôi kẹt trong cổ họng. Vì vậy, anh ta vừa lừa tôi. Tôi bối rối bấm điện thoại. Nếu anh ta đang đe dọa, tôi sẽ gọi cảnh sát ngay lập tức. Người giao hàng bỗng nhiên cười ha ha 2 tiếng. Ha ha, tôi chỉ đùa thôi. Cô đừng sợ. Nếu không có gì, tôi sẽ đi trước. Chúc bạn một bữa ăn vui vẻ. Nói xong tiếng bước chân của anh ta dần dần xa đi. Lưng tôi lạnh cóng, không dám động đậy, nắm chặt tay nắm cửa. Thời gian trôi qua từng giây. Ngoài cửa không còn tiếng động gì nữa. Tôi mở nền tảng giao hàng trên điện thoại. Người giao đồ ăn cho tôi tên là Dương Siêu, trông giống như một người có thâm niên. Người giao hàng này có đánh giá khách hàng cao. Có lẽ anh ta chỉ là một người giao hàng lúc nửa đêm, chán quá mới đùa với tôi một chút. Nghĩ đến đây, trái tim lo lắng của tôi cuối cùng cũng được yên tâm xuống một chút. Cho dù như thế nào, cơm vẫn phải ăn. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi từ từ mở cửa phòng. Bằng ánh sáng trong nhà, tôi thấy hàng rào ở cửa, súp mì gạo rải rác khắp nơi. Tôi đành phải cau mày mang đồ ăn mang vào nhà trước, sau đó dọn dẹp tấm thảm bị bẩn. Khi dùng khăn giấy lau đến một nửa, tôi bỗng nhiên phát hiện ra một chuyện kinh khủng. Chiếc chìa khóa để dưới tấm thảm đã biến mất. Tôi lập tức trở về nhà và đóng cửa lại. Lấy điện thoại ra liền định báo cảnh sát. Khi ngón tay chạm vào nút quay số, tôi do dự, có cần thiết phải gọi cảnh sát không? Nghĩ kỹ lại, người giao hàng nói những lời đó với tôi, nói là đùa cũng được, nói xấu thì không phải là đe dọa. Nhưng một khi cảnh sát tìm thấy anh ta, ít nhất cũng phải phê bình giáo dục một chút. Có lẽ còn sẽ ảnh hưởng đến việc anh ta chạy đơn kiếm tiền. Trong trường hợp anh ta cảm thấy oán giận vì điều này và cố ý trả thù, vậy thì người xui xẻo chính là tôi. Anh ta biết tôi sống một mình. Nghĩ đến đây, tôi đành phải tìm bạn thân trong danh sách là Cố Manh Manh. Tôi đã gọi điện thoại cho Cố Manh Manh. Sau khi nghe những gì đã xảy ra với tôi, Cố Manh Manh cười ha hả. Tiểu Vũ, không đến mức đó chứ. Cố Manh Manh thấy tôi có vẻ lo lắng nên lại nói lại, thôi vậy, để tớ qua đó đi. Bằng cách này, cậu có thể ngủ được rồi nhỉ? Không đợi tôi từ chối, cậu ấy liền nhanh chóng cúp điện thoại. Tôi gọi lại cho Cố Manh Manh, nhưng đều bị cậu ấy từ chối. Nên tôi đành phải đánh máy nói cho cậu ấy biết, đi ra ngoài lúc nửa đêm quá nguy hiểm, đừng đến đây nữa. Manh Manh nhanh chóng gửi đến mấy đoạn tin nhắn thoại. Không sao, bây giờ tớ ra ngoài vài phút nữa là đến. Cậu biết sống một mình không an toàn. Con không nhanh chóng tìm bạn trai bảo vệ cậu chứ? Bên cạnh có ai phù hợp không? Cậu có muốn tôi giới thiệu cho cậu một người không? Tôi có chút bất đắc dĩ. Từ cách đây không lâu, cậu ấy như bị mẹ tôi chiếm giữ cơ thể, luôn thúc giục tôi tìm một đối tượng để yêu đương. Tôi không có hứng thú với đàn ông, mỗi lần chỉ có thể tìm đủ loại lý do để từ chối. Giờ phút này tôi cũng không quá xấu hổ khi trực tiếp từ chối. Tôi đành phải nhắn, đợi cậu đến trước rồi nói sau. Chuyện tình yêu của tớ tùy duyên là được rồi. Sau khi gửi xong câu này, Cố Manh Manh lại không trả lời tôi.
Tôi đoán là cậu ấy không nhìn điện thoại trên đường. Tôi ở trong phòng khách vừa lướt video ngắn vừa chờ Cố Manh Manh, nhưng mười mấy phút đã trôi qua, cậu ấy vẫn mãi chưa đến. Chẳng lẽ là bên ngoài quá tối lạc đường rồi sao? Mặc dù hơi sợ, nhưng Cố Manh Manh rất nhiệt tình. Tôi vẫn định xuống lầu đón cậu ấy. Trong hành lang yên tĩnh như thường lệ, ngoại trừ trên mặt đất còn có chút sợi gạo chưa lau sạch, không có gì khác thường ngoài súp. May mắn thay, căn nhà tôi thuê là tầng 2, không mất nhiều thời gian để đến cổng dưới đơn vị. Dưới ánh trăng hình như có một người ngã gục bên bồn hoa cách đó không xa. Tôi cứ tưởng là người say rượu ngủ say bên đường. Vừa tới, cảnh tượng trước mắt lại suýt nữa làm tôi ngất đi. Đó là một người đàn ông. Một người đàn ông đã chết, chỉ thấy trên người hắn đang mặc quần áo do nhân viên bán hàng phân phối thống nhất, mắt mở to. Có một vết thương lớn trên ngực, một chút máu chảy ra ngoài. Tôi hít một hơi. Nhân viên giao hàng của tôi, anh ấy chết rồi. Tôi vội vàng trốn về phòng ngủ, thở hổn hển. Nghĩ đến cảnh vừa rồi, tôi cảm thấy vô cùng buồn nôn. Đây là lần đầu tiên tôi gặp người chết. Tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho Cố Manh Manh. Nếu bây giờ cậu ấy vội vàng đến đây, nếu gặp phải kẻ giết người gần đó, thế thì tệ quá. Nhưng đợi lâu lắm rồi, bên kia điện thoại vẫn không có phản ứng gì. Tôi đành phải để lại tin nhắn cho cậu ấy bằng tin nhắn thoại trước. Có kẻ giết người ở dưới nhà tớ. Ở đây không an toàn, quay lại đi. Sau khi thông báo cho Cố Manh Manh, tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho cảnh sát, bảo họ nhanh chóng đến đây. Khi nói chuyện, giọng tôi run rẩy không kiềm chế được. Sau khi cúp điện thoại, lấy ra 3 sợi xích từ tủ đầu giường trong phòng ngủ, khóa cửa quấn mấy vòng. Nhìn vào khóa cửa không thể phá vỡ, trong lòng tôi thầm thề, trước khi cảnh sát đến, tôi sẽ không bao giờ ra ngoài nữa. Ngay lúc này, bộ dáng của người đàn ông đó vẫn còn sống động. Nhưng cách đây không lâu, một người giao hàng sao bỗng nhiên lại chết. Tôi đang bối rối. May mắn thay, tôi đã gọi 110 cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Nghĩ đến đây, trái tim tôi bình tĩnh lại một chút. Nhưng lúc này, có một tiếng gõ cửa dồn dập ở cửa. Tiểu Vũ, mở cửa đi. Tôi đã bị sốc. Chờ hồi phục, tôi mới nhận ra đây là giọng của Cố Manh Manh. Tớ đến rồi, mau mở cửa ra đi. Cố Manh Manh vẫn đang vội vàng thúc giục tôi mở cửa. Tôi nhìn vào mắt mèo và không thấy gì cả. Lúc này mới nhớ ra đèn hành lang vẫn chưa sửa xong. Manh Manh, cậu bật đèn pin trên điện thoại lên trước. Nếu không trong hành lang quá tối, không nhìn thấy tình hình trong hành lang, trái tim tôi luôn bất an. Nghe lời tôi nói, Cố Manh Manh rõ ràng đã bị đình trệ một chút. Tớ vừa gửi tin nhắn thoại cho cậu xong, điện thoại tắt nguồn rồi. Bây giờ không dùng được đèn pin nữa. Được rồi, vậy cậu chờ tớ một chút. Tôi bất đắc dĩ. Tôi biết cậu ấy sẽ đến. Vừa rồi không quấn dây xích chặt như vậy đâu. Tôi vừa mở khóa xích vừa đổ đầy mồ hôi đầu. Tiểu Vũ, sao mãi chưa xong vậy? Mau cho tớ vào. Nếu kẻ giết người mà cậu đang nói đến ở gần đây, vậy thì tớ xong đời. Giọng cậu ấy rất mạnh mẽ, có lẽ là sợ đến cực điểm. Sắp xong rồi. Đừng vội. Thấy sợi xích cuối cùng sắp bị tháo ra, bỗng nhiên tim tôi đập thình thịch. Cố Manh Manh vừa nói, nếu kẻ giết người mà cậu đang nói đến ở gần đây, vậy thì tớ xong đời rồi. Nhưng cách đây không lâu, cậu ấy còn nói điện thoại của mình đã tắt từ lâu rồi. Trong nháy mắt, lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Nói đến đây dừng lại một chút. Bạn có muốn yêu không? Bên cạnh lại không có người có điều kiện tốt. Con là con trai bình thường. Thật sự không phải bạn kén chọn. Bạn có thể thử nắm tay rồi nắm tay. Không sợ yêu cầu. Yêu cầu càng nhiều, giúp bạn tìm càng chính xác. Người bên ngoài, rốt cuộc có phải là Cố Manh Manh mà tôi biết không? Tiểu Vũ, sao không có nói gì vậy? Nói gì đi. Cố Manh Manh lại gõ mạnh vài cái. Tôi sợ cậu ấy nhận ra sự bất thường của mình, vội vàng nói dối. Manh Manh xin lỗi. Khóa nhà tớ hình như bị hỏng rồi, bây giờ không mở được nữa. Trong giọng nói của Cố Manh Manh lo lắng thêm vài phần. Sao lại thế? Không phải vừa rồi vẫn ổn sao? Cậu thử lại xem, đừng bỏ cuộc. Biểu hiện của Cố Manh Manh khiến tôi càng thêm bất an. Bây giờ nghĩ tới, yêu cầu của cậu ấy ngay từ đầu là để tôi mở cửa, vẫn bất chấp những nguy hiểm mà chúng tôi đang gặp phải. Đây không phải là Cố Manh Manh, giống tính cách vui vẻ hay giúp đỡ người khác mà tôi biết. Hơn nữa khoảng cách từ nhà cậu ấy đến nhà tôi không xa lắm, bình thường đi bộ vài phút là đến được. Nhưng hôm nay cậu ấy lại dùng mười mấy phút. Cậu ấy đã làm gì trong suốt thời gian đó? Mọi khả năng bắt đầu xuất hiện trong đầu tôi. Nhưng bây giờ tôi không dám nói rõ sự nghi ngờ của mình, đành phải tạm thời ổn định cậu ấy trước. Manh Manh đừng sợ. Tớ vừa gọi cảnh sát rồi. Chúng ta chỉ cần đợi đến khi cảnh sát đến, tớ sẽ luôn ở bên cạnh cậu. Ai ngờ câu nói này giống như quả bom nổ tung cậu ấy. Không được. Cậu có biết đây là thấy chết không cứu không? Cậu đây là đang hại tớ. Tớ không quan tâm. Cậu phải cho tớ vào ngay. Cậu không mở cửa cho tớ vào chính là muốn mạng của tớ. Lúc đầu Cố Manh Manh còn lo lắng, bỗng nhiên trở nên giận dữ, cuối cùng thậm chí còn biến thành tiếng khóc điên cuồng. Làm ơn đi, Tiểu Vũ, cứu tớ với. Cậu ấy cứ dùng sức mạnh đập mạnh vào cửa, nhưng tôi vẫn không mở. Tiếng động ngoài cửa dần dần nhỏ lại. Cậu ấy từ khóc trở thành tiếng thì thầm. Trong lòng tôi không khỏi có chút xúc động, thậm chí có chút tự trách.
có phải mình quá lạnh lùng không? Nhưng đồng thời tôi cũng tự an ủi mình, cảnh sát sẽ tới ngay. Khi cảnh sát đến, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nghĩ tới đây, trái tim tôi cuối cùng cũng cảm thấy tốt hơn một chút. Nhưng giây tiếp theo, ngoài cửa nhưng bỗng nhiên truyền đến giọng nói hoảng sợ của Cố Manh Manh. Manh Manh, bên ngoài có chuyện gì vậy? Có ổn chứ? Cố Manh Manh không trả lời tôi, nhưng tôi có thể nghe thấy. Tôi nghe thấy tiếng cậu ấy khóc, âm thanh cầu xin ai đó tha thứ. Làm ơn, đừng giết tôi. Một âm thanh kỳ lạ vang lên. Rêu. Ngay lập tức, trái tim tôi như rơi xuống hầm băng. Giọng nói này, bộ phim kinh dị mà tôi đã xem tuần trước, bên trong cũng có, là tiếng cưa máy. Giây tiếp theo, ngoài cửa là có tiếng hét thảm thiết. Lâm Vũ, âm thanh của Cố Manh Manh đột ngột kết thúc. Bên ngoài mắt mèo đen như mực, lập tức bắn tung tóe những mảnh màu đỏ tươi, là máu của Cố Manh Manh. Tôi kinh hồn đứng tại chỗ. Cho đến nay, 2 người đã bị giết vì tôi. Điều đáng sợ hơn là kẻ giết người đã giết 2 người liên tiếp, đang ở bên ngoài cửa nhà tôi. Đây là giọng nói của một người đàn ông. Đồ vô dụng. Dỗ một người phụ nữ cũng không dỗ được. Bạn thân cái quái gì chứ? Tôi hiểu ra. Giọng nói này là người giao hàng cho tôi. Sao anh ta còn sống? Vậy cái xác tôi nhìn thấy ở dưới lầu là ai? Tôi chưa kịp nghĩ, tay nắm cửa bỗng nhiên bị sai. Đó là chìa khóa. Anh ta đã lấy chìa khóa của tôi. He, Tiểu Vũ, tôi lại đến rồi. Giọng nói tục tĩu gần như làm cho vẻ mặt của tôi sụp đổ. Một nửa khuôn mặt của người đàn ông lộ ra, nửa khuôn mặt đó lại cho tôi một cảm giác quen thuộc. Lúc này người đàn ông đang cố gắng nghiêng đầu, một mặt tức giận nhìn về phía khóa cửa. Tôi nhìn chăm chú, hóa ra là khóa xích thứ 3 tôi treo vẫn còn vướng vào nó, không mở cửa được. Lúc này mới tạm thời ngăn cản hắn. Lúc này, tôi chạy thẳng vào bếp. Trong lúc hoảng loạn cầm lên một con dao hoa quả, nắm chặt trong tay, vào phòng khách và hét lên. Có lẽ thân hình tôi quá gầy. Có lẽ có một nỗi sợ hãi rõ ràng trong giọng nói của tôi. Người đàn ông không những không sợ hãi mà còn nở nụ cười. Tiểu Vũ, tôi thích sức mạnh của cô. Tôi sửng sốt. Sao hắn biết tôi? Tôi nhanh chóng tìm kiếm trong đầu, nhưng làm sao cũng không nghĩ ra hắn là ai. Mày là ai? Tôi vừa kinh hãi vừa sợ hãi hỏi hắn ta. Lần này người đàn ông không trả lời, mà là nâng một cái cưa máy, sau đó nhắm cưa điện vào khóa xích. Chưa đợi tôi phản ứng lại, hắn đã cắt dây xích bằng cái cưa máy đó. Cửa lớn bị hắn đạp mạnh một cái mở ra. Cuối cùng tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của hắn ta, là người phụ trách bất động sản nhà ở Vương Thủ Chí. Tôi kinh hoàng nhìn hắn ta, giơ con dao trái cây trên tay lên. Tránh xa tôi ra. Vương Thủ Chí khinh miệt. Này, cô nghĩ cái con dao trong tay cô, con dao nhỏ đó có thể làm tổn thương tôi không? Nói xong, hắn ta chỉ cái cưa máy dính đầy máu. Cho dù không có thứ này, cho dù tôi muốn chế trụ cô cũng vô cùng dễ dàng. Tay tôi không ngừng run. Hắn ta nói đúng, tôi là một cô gái gầy yếu, cho dù cầm dao cũng không thể là đối thủ của nam giới trưởng thành. Cố lên, Tiểu Vũ, cô phục tùng tôi đi. Vương Thủ Chí mở rộng vòng tay, đi về phía tôi lẩm bẩm. Tôi dí dao vào cổ, lớn tiếng hỏi, không phải anh thích tôi sao? Tiến thêm một bước nữa, tôi sẽ để anh không bao giờ có được tôi. Tôi đang đánh cược. Ngay lúc này, tôi không còn cách nào khác. Vương Thủ Chí nghe vậy, mắt lập tức tối sầm lại. Hắn im lặng một lát rồi chậm rãi mở miệng. Cô nghĩ cô có thể đe dọa được tôi à? Tôi không thể có được, người khác cũng không thể ảo tưởng có được. Ha. Nói xong hắn ta cười dữ dội, mang theo cưa điện lao tới. Cút đi. Tôi vô thức nhắm mắt lại. Vẫy dao trái cây và la hét. Một tiếng nổ lớn vang lên. Tôi không cảm thấy nỗi đau sắp xảy ra. Mở mắt ra, chỉ thấy vai của Vương Thủ Chí bị cái gì đó xuyên qua, máu đang chảy ra. Phía xa ở phía cửa là mấy người cảnh sát cầm súng. Cuối cùng cũng được cứu. Tôi ngã xuống đất, hai mắt vừa trợn ngược liền ngất đi. Khi tỉnh lại đã là một ngày sau. Cảnh sát trước phòng bệnh kể cho tôi nghe về vụ án. Thông tin chi tiết. Tên hung thủ là Vương Thủ Chí, là nhân viên quản lý bất động sản khu dân cư Thanh Hà. Cố Manh Manh và Dương Siêu là nạn nhân trong vụ án này, mà Cố Manh Manh và Vương Thủ Chí từng là quan hệ tình nhân. Trước đây, Cố Manh Manh không có tiền thuê nhà vì nợ tiền vay internet cao, không thể không ở bên Vương Thủ Chí. Nhưng ai ngờ Vương Thủ Chí lại là người bạo ngược, thường xuyên đánh người nếu không hợp ý. Cố Manh Manh không chịu nổi, muốn chia tay, nhưng bị Vương Thủ Chí từ chối. Hắn thậm chí còn đe dọa Cố Manh nếu Cố Manh Manh hắn sẽ tự mình đi trả thù gia đình cô ta. Cô ta nói với Vương Thủ Chí, cô ta có một người bạn thân tên là Lâm Vũ, là người rất đẹp, thân hình cũng tốt. Cô ta nói có thể tự thuyết phục Lâm Vũ và làm bạn gái của hắn. Mà Vương Thủ Chí vì tôi khiếu nại với tài sản, vừa gặp tôi một lần, rất thích tôi. Nếu Cố Manh Manh có thể giúp lấy được, hắn đồng ý chia tay hòa bình với cô ta. Kể từ đó,
Cố Manh Manh liên tục tìm cách muốn giới thiệu Vương Thủ Chí cho tôi, nhưng tôi không có hứng thú với đàn ông, cho nên nhiều lần lịch sự nói lần sau đi. Vài tháng sau, Vương Thủ Chí thiếu kiên nhẫn không chịu nổi nữa, sẽ tự làm. Vừa vặn, ở dưới lầu gặp được Dương Siêu, người giao hàng cho tôi. Vương Thủ Chí tự coi mình là nhân viên bất động sản, sửa chữa thiết bị điện tại nhà, trình bày nói có thể giúp anh ấy giao hàng trên đường đi. Tâm trí của anh ấy rất đơn giản, giả làm nhân viên giao hàng, sau đó vào nhà tiến hành uy hiếp tôi. Nhưng Dương Siêu là một người giao hàng rất có trách nhiệm, anh ấy nghĩ mình phải đích thân giao hàng, gửi đến tay khách hàng. Hai người không ai nể ai, vài câu liền cãi nhau. Vương Thủ Chí còn làm đổ đồ ăn mang đi của tôi bị đổ. Dương Siêu vì vậy mà đánh nhau với Vương Thủ Chí. Trong lúc kịch liệt, Vương Thủ Chí vô tình giết chết Dương Siêu. Sau đó anh ta giả làm người giao hàng đến nhà giao đồ ăn cho tôi. Chuyện phía sau tôi đại khái cũng biết hết rồi. Vương Thủ Chí lại lừa tôi mở cửa không được, liền lấy chìa khóa dưới tấm thảm trước cửa nhà tôi. Nghĩ đến việc chờ đợi một thời gian, lén lút tấn công trong khi tôi ngủ. Trên đường về, vừa vặn gặp được Cố Manh Manh đến tìm tôi. Một mặt sợ hãi tê liệt ngồi ở chỗ thi thể của Dương Siêu. Nhìn thấy vụ tấn công của mình bị phát hiện, Vương Thủ Chí cũng quyết tâm giết Cố Manh Manh. Nhưng Cố Manh Manh để cứu mạng, đề nghị mình có thể giúp Vương Thủ Chí lừa tôi mở cửa. Nhưng Cố Manh Manh vì quá căng thẳng, mâu thuẫn ngôn từ bị tôi phát hiện bất thường. Vương Thủ Chí dần mất đi kiên nhẫn, thế là dùng cưa điện giết Cố Manh Manh, sau đó vào cửa. Sau khi nghe mô tả của cảnh sát, tôi vô cùng đau lòng, đã từng người luôn đặt người khác trước mình. Cố Manh Manh bây giờ vì để chính mình có thể thoát thân, đẩy tôi vào hố lửa nơi cô ấy từng ở. Ngay cả những lời cuối cùng trước khi chết, tất cả đều nói là ghét tôi. Nhưng tôi có làm gì sai? Nguyên nhân tất cả những chuyện này rõ ràng là Vương Thủ Chí. Ngược lại, một nạn nhân khác của vụ án này là Dương Siêu. Anh ấy rõ ràng là một người yêu cuộc sống, nhân viên giao hàng chăm chỉ và có trách nhiệm, nhưng lại phải chịu kết cục như vậy. Nhớ lại cẩn thận, thực sự đã cứu tôi. Đó là thái độ làm việc có trách nhiệm của anh ấy.